Anh, con đừng ngạc nhiên. Ta không phải là vị Buddha đầu tiên, cũng không phải là vị Buddha cuối cùng trên trái đất này. Đồng thời, sẽ có một vị Buddha khác xuất hiện trong thế gian. Bậc Thế Tôn, bậc chánh đẳng chánh giác, minh hạnh túc, bậc A-la-hán, bậc thế gian giải, bậc vô thượng sĩ, bậc thiên nhân sư. Vị Buddha tương lai ấy sẽ khai sáng cho các con những chân lý vô thượng, cũng như chân lý mà ta đã dạy cho con. Ngài ấy sẽ thuyết giảng giáo pháp của mình, hoàn hảo đoạn đầu, hoàn hảo đoạn giữa và hoàn hảo đoạn cuối. Ngài sẽ tuyên bố đời sống giải thoát, hoàn toàn tịch tịnh, cũng như những gì hôm nay ta đang truyền thuyết. Chúng đệ tử của Buddha ấy lên đến hàng ngàn vị. Phật Thích Ca nói với A Nan á, Phật Thích Ca không phải là vị Phật cuối cùng, sẽ có một vị Phật xuất hiện. Các bạn thấy thầy Thích Minh Tuệ á, giống không? Giống những cái lời tiên tri của Phật Thích Ca nêu trên không? Chúng mình đi xem cái clip này nha. Đi sư Minh Tuệ đó, thì chúng ta cũng cần phải nhận dạng một điều là con người mà. Ví dụ sư đi 15 cây số rồi, sư uống một chai nước rồi thì sư cần cái gì? Cần giải, đúng không? Mà sư là cái người sống thiên nhiên mà. Sư là cái người mà sống độc cư mà. Sư đâu có phải giống như mình có legroom. Cho nên là sư phải cần giải. Thường là mình đi giữa đường vậy cái mình cần, mình nhìn xung quanh mình thấy vắng á, có cái lùm nào là mình vô mình giải, rồi mình tiếp tục mình đi bình thường. Nhưng mà các Phật tử lúc nào cũng đi theo sư, dõi bước theo sư với số lượng người đông như vậy, thì điều gì sẽ xảy ra? Thường là sư sẽ không dám mà tùy tiện để mà sư đi như vậy. Chứ không thể nào mà trước mặt thanh thiên bạch nhật mọi người mà sư giải được, sư tiêu tiền được. Cho nên một trong những cái điều mà mình cảm thấy cản trở cái sự tự nhiên của sư chính là cái sự mà quan tâm thái hóa của Phật tử thập phương. Ví dụ như sau khi mình đi một chặng đường dài rồi, chọn một cái chỗ nào đó cho sư nghỉ, sư cũng không được tự do. Bây giờ quý Phật tử chọn sẵn cho sư, mà thường là ở nơi đền đài, ở nơi gò mã, ở những nơi gốc cây hang đá thì đâu có nhà vệ sinh đâu. Nên cái việc đầu tiên là sư phải xả y ra cho nó khỏe, rồi sư đi giải. Nhưng mà ống kính á, và điện thoại của Phật tử thập phương cứ đứng xung quanh sư để mà quay phim chụp hình sư bằng mọi giá, bằng mọi lúc. Sư ngồi cũng quay, sư đứng cũng quay, sư nằm cũng quay, sư đi cũng quay. Xin lỗi là nói chung là hành động của sư như thế nào thì đều được săn tin hết. Thì đây là một cái cản trở rất lớn cho sư. Sư không được bình an nữa. Đúng ra là một bước thông dong, giống như bài thơ là một bát cơm ngàn nhà, thân chơi muôn dặm xa, mắt xanh xem người thế, mây trắng hỏi đường qua. Sư sẽ ung dung tự tại trên cái con đường mà sư đã chọn, và sư đi mãi luôn. Sư nói là cuộc đời của sư sẽ trở thành một nhà sư đi mãi không dừng. Nếu như ai đó cung kính sư, cúng dường cho sư một mảnh đất để làm chùa, hoặc là cúng cho sư một ngôi chùa để sư ở lại, sư hành đạo, thì sư không còn là sư nữa. Sư không còn là một minh tuệ nữa, mà sư sẽ giống như các nhà sư bình thường, có chùa, có truyền, rồi sau đó làm phước, bố thí, rồi xây cầu, làm nhà tình thương, giúp đỡ người già, người mù, giống như những nhà sư bình thường, chứ không thể đầu đà, độc nhất vô nhị, mà vô tiền khốn hậu. Ngày xưa thì có Ngài Ca Diếp và Đức Thế Tôn. Sau đó ở Việt Nam của chúng ta gần 100 năm nay có sự xuất hiện của Đức Tôn Sư Minh Đăng Quang, để tự nhớ không? Và chúng ta cần phải biết một điều là tại sao Đức Tôn Sư Minh Đăng Quang lại vắng bóng, lại mất tích trong một cái sự ngỡ ngàng của hàng đệ tử. Là vì sao vậy? Bởi vì lúc bấy giờ Tôn Sư Minh Đăng Quang cũng là một hiện tượng lạ. Chẳng qua là ngày xưa chưa có sự xuất hiện của Internet, chưa có sự xuất hiện của mạng, của Facebook, của Zalo,
và của truyền hình công cộng như thế này. Cho nên nó là tôn sư Minh Đăng Quang á, đi khắp muôn nơi truyền đạo bằng cách khất thực du hành như thế này. Người ta chỉ nhìn thấy bằng mắt, bằng tai thôi. Vậy đó mà những người mà gọi là ngoại đạo, những người gọi là ganh tị với cái sự mà chân chất, mà chân chánh của tôn sư Minh Đăng Quang. Và một ngày đặc biệt, đó là ngày 1 tháng 2 năm 1954, tôn sư Minh Đăng Quang vắng bóng, mất tích. Có thể nói rằng là tôn sư đã bị người ta giết chết, mà toàn bộ đệ tử của tôn sư không biết, vẫn hoài vọng, vẫn mơ ước là tôn sư vẫn còn sống, ẩn dật ở một nơi nào đó để thầm hộ niệm cho tứ chúng, và mơ ước một ngày nào đó tôn sư Đăng Quang sẽ trở lại với tăng đoàn, cùng với lại đệ tử mình tiếp tục trên con đường truyền thừa Phật Pháp, gọi là khất sĩ, giáo truyền khất sĩ Thích Ca chánh Pháp truyền, dạy cho người đời cách tu chân chánh giống như thời của Đức Phật. Nhưng mà rồi tôn sư vĩnh viễn không bao giờ trở lại. Mình thấy sư Minh Tuệ, hàng ngàn người, hàng trăm người chạy theo sư như vậy, bế tắc hết những cái dòng người trên con đường mà sư đi. Các con để ý, các Phật tử để ý, các anh chị để ý đi. Chúng ta đi trên đường lộ mà chỉ cần có một tai nạn giao thông nào thôi, có một chiếc xe Honda nào đó tung với lại một chiếc xe con nào đó thôi, thì tự nhiên dòng người lưu thông trên con đường đó phải kẹt xe đến hàng trăm cây số, hàng chục cây số, bởi vì phải giải quyết cái tai nạn đó. Và với số lượng hàng trăm người, hàng ngàn người mà chạy theo sư Minh Tuệ trong lúc này, có phải là cản trở cái sự ách tắc giao thông cho xã hội không? Bấy nhiêu đó cũng là làm cho đường xá ách tắc giao thông, người đi làm, người đi họp, người đi công việc gấp rút phải dừng lại, công an phải ra đường, phải điều phối cái chỗ suy nghĩ, chỗ sư đi. Cho nên chúng ta vô tình không phải cản trở cái sự tiến hóa tự nhiên an tịnh của sư Minh Tuệ, mà chúng ta còn làm phiền cái việc mà an ninh trật tự của đảng và nhà nước của chúng ta. Cho nên nếu quý Phật tử thật tình quý kính sư Minh Tuệ, cho rằng sư chính là hiện tượng đem lại sự hạnh phúc, hòa bình, lấy lại những cái gì mà gọi là Đức Phật đã trao truyền cho chúng sanh mà bị mai một, bị mất dần trong cái thế giới gọi là mạt Pháp, thì hãy đứng hai bên đường thôi, không cần phải chạy theo sư. Chúng ta không có khả năng đi giống như sư đâu. Đó là một người phải tu nhiều đời nhiều kiếp, phải có rất nhiều đời nhiều kiếp thực hành cái hạnh đầu đà này, thì kiếp này mới có khả năng đi giống như sư Minh Tuệ. Còn nếu chúng ta tu pháp môn khác, chúng ta không có duyên tu pháp môn khác, chúng ta đi không nổi đâu. Chúng ta đi như vậy cũng không đủ duyên lành, đủ phước đức đâu. Và chúng ta hãy đứng lại. Chúng ta chỉ cần yên lặng, đứng hai bên đường. Cái đoạn đường nào mà chúng ta cảm nhận là sư đến, chúng ta đứng hai bên đường, chúng ta chắp tay trang nghiêm, chúng ta chào sư trong ý niệm, để cho sư cảm giác bá tánh thập phương trong cuộc đời này quý mến sư một cách thật lòng, cung kính sư một cách thật tình, ủng hộ sư một cách sâu sắc, thì sư mới an lòng, thanh bình mà sư ra, sư đi. Còn chúng ta rượt theo sư, chạy theo sư, kẻ quay phim, người chặn đường, quỳ lạy, người xin phước, người hỏi pháp, thì làm cho sư động tâm. Bởi vì sư Minh Tuệ không học cái cách làm người giảng kinh thuyết pháp, mà sư Minh Tuệ chỉ là người nghiên cứu để thực hành thôi. Và khi mà một người thực hành á, thì người ta sẽ không nghĩ đến cái ngôn từ, không trao chuốt văn chương để người ta giảng đâu, mà người ta tập trung buông hết tất cả những suy nghĩ, buông hết tất cả những cái gì mà gọi là kiến thức á, để người ta tập trung một việc là người ta thực hành thôi, thực hành cái hạnh đầu đà thôi. Cho nên bất ngờ mà chúng ta đem những câu hỏi có liên quan đến kinh điển,
liên quan đến các pháp tu á, thì sư biết đâu chừng sư sẽ lúng túng trong việc trả lời. Rồi từ đó chúng ta sẽ kết luận rằng sư Minh Tuệ sẽ là người ít học, không có gốc gác xuất gia như thế này thế nọ, thì vô tình tội nghiệp cho sư. Rồi biết đâu chừng một ngày nào đó sư cảm thấy cái sự phiền hà này đến đỉnh điểm là mình không thể chấp nhận nổi, thì sư sẽ lẩn tránh. Trong trường hợp mà sư ở trong một cái hang đá gọi là ở núi Sạn ở Nha Trang á, thì cái hang đá này á, sư đi chừng khoảng 1 tiếng mấy đồng hồ là tới thành phố, tới làng Mạc. Thì dễ cho sư khất thực, gieo duyên với bá tánh một ít cơm, rồi sư trở về hang á, là sư dùng một buổi trưa thôi. Quá ngọ là sư không ăn nữa. Nhưng mà núi Sạn cũng đã bị người ta phát hiện rồi. Đêm hôm cũng có người lén đến quay phim. Đang ngồi như vậy thì có người quay phim, đang may y vậy có người quay phim, bất ngờ. Cho nên lúc trước 1-2 người thì còn kham nhẫn được, bây giờ hàng chục hàng trăm người thì thật sự nó quá ồn ào. Thế rồi sư làm gì? Sư sẽ ẩn sâu vào trong rừng rậm, nơi mà không một người đến được, nơi mà không có ai có thể biết được. Thì nơi đó sư không thể xuống làng Mạc khắc thực được. Điều gì xảy ra với sư khi mà không thể xuống với làng khác khất thực được? Đi tới mấy chục cây số mới đến được làng, trong rừng sâu như vậy. Mà xuống được làng rồi thì quá ngọ, thì làm sao mà sư quá duyên được? Cho nên vô tình mình đẩy sư vào trong rừng sâu để sư yên tĩnh sư tu cái hành Đầu Đà, thì sư có thể bị chết đói ở trong rừng. Bởi vì trong rừng không có gì để sư ăn cả. Cùng lắm thì sư tìm được cái chỗ có suối nước, sư uống nước lã, sư lượm rau rừng sư ăn sao đủ chất cho sư hành. Và rất nhiều nhà sư tu ẩn mình trong rừng sâu, rồi người ta nhập định, người ta diệt tận định, người ta ở trong đó luôn mình không biết. Và chúng ta sẽ mất đi một bậc cao sĩ trong cuộc đời đáng ngưỡng mộ, một bậc mà gọi là hạnh Đầu Đà, một trong những cái pháp tu của nhà Phật. Rất tiếc. Cho nên chúng ta hãy để sư sống bình thường như bao ngày đi. Sư đi ngang qua làng nào thì làng đó hưởng cái phước, sư đi ngang qua tỉnh nào thì tỉnh đó hưởng cái lòng, cái đạo hạnh của nhà Phật. Và chúng ta biết được thì chúng ta cứ đứng hai bên đường là đẹp. Chỉ một người đại diện đến cúng một chai nước là đủ. Cái nồi cơm điện đó đựng 1-2 chai nước cũng nặng, rồi mang cái bát để đi trên người như vậy cũng đủ mệt cho sư rồi. Và như vậy là rất là bình an, rất là thanh thản, rất là yêu đời. Và sư có thể đi với chúng ta, đi giáp vòng đất nước Việt Nam, tỉnh nào sư cũng đi. Sư đi mãi cho đến hết cuộc đời của sư là được. Và đó là cái cách mà chúng ta yêu mến sư Minh Tuệ tốt nhất trong thời điểm này. Các bạn nghe thầy Thích Minh Đạo tâm sự không? Thầy Thích Minh Đạo nói rất là có lý. Thầy Thích Minh Tuệ rất là tuyệt vời. Các cô chú đi theo nó làm cản đường cái sự tu hành của thầy Thích Minh Tuệ. Các bạn nghe thầy Thích Minh Đạo chia sẻ không? Các bạn làm ảnh hưởng đến cái việc tu hành của thầy Thích Minh Tuệ thì có thể thầy Thích Minh Tuệ vào ở ẩn, thì lúc đó chúng ta sẽ không bao giờ thấy cái hình ảnh đẹp của một bậc chân tu hành Đầu Đà, đúng không nè? Mình chia sẻ clip của thầy Thích Minh Đạo để cho mọi người hiểu hơn, và có thể là đừng làm phiền thầy Thích Minh Tuệ tu nữa, để thầy Thích Minh Tuệ đi vòng quanh đất nước, để chúng ta có cái gì gọi là tự hào của dân tộc. Có một bậc chân tu chân chính, thầy sẽ là niềm tự hào của đất nước Việt Nam mình đấy, đúng không các bạn? Còn Thích Ca là không phải là vị Phật cuối cùng, thì có thể thầy Thích Minh Tuệ là vị Phật tiếp theo. Chúng ta là người Việt Nam, chúng ta cũng hy vọng là thầy Thích Minh Tuệ sẽ trở thành Phật mà. Video của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video nha. Bye, chào.